Hi, chào mừng các bạn đã đến với YouTube channel của ZenTT Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn bộ phát Wi-Fi Cisco C9130AXI-S rất là phù hợp cho các cái doanh nghiệp vừa và lớn đang muốn nâng cấp lên mạng Wi-Fi 6. Thiết bị này thì sẽ hoạt động ở băng tần kép 2.4 và 5 GHz, có tốc độ dữ liệu tổng hợp rất là cao lên tới 5,38 GB. Như vậy là cực kỳ phù hợp cho những cái ứng dụng đòi hỏi băng thông lớn và có độ trễ thấp như là các cái ứng dụng video 4K, 8K, livestream hay là thực tế ảo vân vân. Với khả năng chịu tải lớn lên tới 600 client đồng thời thì thiết bị này sẽ rất là phù hợp cho những cái khu vực rộng lớn triển khai Wi-Fi mật độ cao như là khán phòng, trung tâm hội nghị, sự kiện vân vân. Tuy nhiên thì các bạn cần lưu ý một chút, đó là 600 client nó là cái số lượng tối đa trên toàn bộ AP. Và Cisco C9130 thì sẽ có 3 radio, trong đó thì có 2 cái radio 5 GHz và mỗi radio thì sẽ hỗ trợ tối đa 200 client. Do vậy thì khi mà các bạn muốn ưu tiên sử dụng 5 GHz để mà đạt được cái băng thông cao thì các bạn cũng cần cân nhắc quy hoạch cái số lượng client trên một AP cho nó phù hợp nhé. Ok, còn giờ thì mình sẽ mở hộp ra cho các bạn xem bên trong thiết bị như thế nào nhé. Đây, ngoại hình của thiết bị thì sẽ có màu trắng như thế này, trông khá là gọn gàng và cũng khá là sang nữa. Đây thì là cái đèn LED báo hiệu trạng thái hoạt động của thiết bị này. Về giao diện kết nối của thiết bị thì các bạn sẽ thấy ở bên này, ở đây là một cái cổng multi-gig hỗ trợ tốc độ lên tới 5 GB rất là cao. Và cổng multi-gig này thì sẽ rất là linh hoạt cho nhiều cái nhu cầu sử dụng khác nhau. Đây cũng là cái điểm mạnh của cái dòng Wi-Fi này, bởi vì có cổng multi-gig thì nó mới tối ưu hóa được cái băng thông cao trên Wi-Fi 6 so với các cái dòng khác mà chỉ có cổng 1 GB thôi. Ở bên cạnh thì sẽ là một cái cổng console RJ45 để chúng ta có thể là cấu hình CLI cho thiết bị. Và phía ngoài cùng này thì sẽ là một cái nút reset nhỏ xíu này, để chúng ta có thể là khôi phục cài đặt gốc cho thiết bị trong trường hợp cần thiết. Ok, để xem bộ phụ kiện đi kèm với thiết bị thì sẽ có gì nhá. Đây các bạn sẽ thấy đi kèm thiết bị thì sẽ có cái bộ giá đỡ này. Đó, để chúng ta có thể là cố định thiết bị lên trên trần. Mã C9130AXI-S này thì sẽ là phiên bản anten tích hợp ở bên trong thiết bị luôn rồi, và vùng phủ sóng sẽ là 360 độ cho nên là chúng ta thường dùng để mà lắp đặt ở trên trần nhà. Ngoài ra thì sẽ còn có hai cái phiên bản nữa sử dụng anten ngoài định hướng, đó là C9130AXE và C9130AXE-STA để chúng ta có thể triển khai ở những cái địa điểm như là kho bãi này, sân vận động này, vân vân mà cần gắn AP trên tường hay là trên cột để mà phủ sóng theo các cái hướng xác định, tập trung vào một cái vùng cụ thể. Về các cái tính năng nổi bật thì AP được trang bị đầy đủ những cái công nghệ tiên tiến nhất của Wi-Fi 6 như là OFDMA, BSS Coloring, TWT, Bluetooth 5.0, WPA3, beamforming giúp tối đa hóa cái băng thông này, giảm nhiễu kênh này, giảm độ trễ mạng này, tiết kiệm năng lượng này, định vị, theo dõi tài sản cũng như là bảo mật nâng cao. Và bên cạnh đó thì thiết bị này tích hợp công nghệ MoMeMo 8x8 cao nhất trong cái dòng Wi-Fi 6, tức là có tới 8 radio thu, 8 radio phát và 8 cái luồng spatial stream, có thể truyền dữ liệu đồng thời cho 8 thiết bị tại cùng một thời điểm. Và như vậy thì nó sẽ giúp tối đa hóa được cái thông lượng cho mạng, đáp ứng tốt các cái yêu cầu về băng thông mạng cho những cái khu vực có mật độ thiết bị cao. C9130AXI-S thì được trang bị cái chipset Cisco RF ASIC là một cái công nghệ riêng của Cisco giúp giảm thiểu các cái tác động của nhiễu sóng môi trường để tối ưu được cái hiệu suất cũng như là tốc độ. Và chip cũng dùng cho cái công nghệ WIPS giúp giảm thiểu các cái mối đe dọa ở trong mạng không dây. Và thêm một cái tính năng rất là hữu dụng nữa được Cisco tích hợp ở trên cái sản phẩm này, đó là Flexible Radio Assignment, cho phép AP có thể hoạt động được ở hai mode khác nhau. Và với cái mode Dual Radio thì AP hoạt động với một radio 5 GHz 8x8 và một radio 2.4 GHz 4x4. Với mode Tri Radio thì có thể chia radio 5 GHz 8x8 thành hai radio 4x4 riêng biệt, nghĩa là lúc này Wi-Fi có thể hoạt động ở hai radio 5 GHz 4x4 và một radio 2.4 GHz 4x4 để phục vụ được nhiều người dùng đồng thời với tốc độ cao hơn trên băng tần 5 GHz. Và còn một cái tính năng mà fan của táo cắn dở thì rất thích nữa, đó là Fast LAN,
sẽ giúp ưu tiên xử lý các cái ứng dụng quan trọng ở trên thiết bị Apple, tối ưu được cái việc chuyển vùng Wi-Fi để mà có được cái trải nghiệm mạng liền mạch, mượt mà khi mà người dùng di chuyển. Về khả năng phủ sóng thì sẽ không có nhiều cái sự khác biệt so với lại các cái mã Wi-Fi Cisco khác, do sản phẩm bán tại Việt Nam sẽ là mã "S" nên là công suất anten sẽ phải tuân thủ theo cái quy chuẩn ở Việt Nam và thông thường sẽ là không quá 23 dBm. Và vùng phủ sóng thì cũng sẽ tùy thuộc vào từng cái môi trường, vị trí lắp đặt, vật cản, cho nên là mình cũng sẽ không đề cập đến ở đây. Với cái dòng Wi-Fi cao cấp này thì các bạn nên sử dụng các cái công cụ heatmap thiết kế vùng phủ trước để mà có thể đảm bảo cung cấp được cái tín hiệu tốt cho người dùng. Về phương thức quản trị của AP thì C9130i EQS có thể hoạt động dễ dàng mà không cần sử dụng tới controller vật lý. Thay vào đó thì các bạn có thể cài đặt EWC vào AP rồi cấu hình và vận hành quản lý hệ thống Wi-Fi bằng chính con AP này. Và cái phương thức quản trị này thì cho phép quản lý đồng thời 100 AP và lên tới 2.000 client cùng một lúc. Tuy nhiên thì Cisco đưa ra cái khuyến nghị chúng ta sẽ chỉ nên kết nối ở mức khoảng 60 đến 70 AP thôi cho một hệ thống để mà nó đảm bảo được cái hiệu suất cũng như là cái băng thông chịu tải. Tính năng EWC này thì cũng sẽ cho phép chúng ta cài đặt 2 AP chạy HA với nhau để mà khi một con AP chính nó bị lỗi thì AP phụ sẽ lấy quyền điều khiển toàn bộ các cái Wi-Fi ở trong mạng thì giữ cho mạng hoạt động ổn định cũng như là giảm được cái độ trễ. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể cấu hình cái virtual controller ở trên server để mà giảm thiểu cái chi phí đầu tư cho controller và các cái license kèm theo. Mà phương pháp này thì vẫn cung cấp hầu hết các tính năng của một controller thông thường. Và trong trường hợp mà hệ thống cần cái số lượng AP nhiều hơn cái mức khuyến nghị thì chúng ta vẫn có thể sử dụng thêm controller vật lý. Ví dụ như là dòng C9008 để mà có thể đảm bảo được cái chất lượng quản lý hệ thống được tốt hơn, được tập trung hơn. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về Wi-Fi Cisco C9130i EQS. Các bạn có thể xem chi tiết cái thông số kỹ thuật của sản phẩm trong link mình sẽ để bên dưới mô tả của video nhé. Và theo mình đánh giá thì đây là một cái bộ phát Wi-Fi 6 rất phù hợp dùng cho doanh nghiệp vừa và lớn vì có hiệu suất ổn định, tốc độ nhanh chịu tải tốt và đặc biệt là lại được quản trị rất là dễ dàng và linh hoạt nữa. Các bạn đánh giá như thế nào về con Wi-Fi này thì cho mình biết ở bên dưới comment nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNTT Shop một like, share cũng như là subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.